Bài thơ Trái đất của nhà thơ Rasul Gamdatov. Trái đất có bọn xem người là quả dưa, họ bổ cắn người thành muôn mảnh nhỏ. Lũ khác nhìn người như quả bóng trên sân, để giành giật họ lao vào đá đá. Trái đất với tôi chẳng là dưa là bóng, với tôi người khuôn mặt thân thương. Nước mắt người tôi lau, xin đừng khóc nữa. Rửa sạch máu cho người đây, tôi hát dịu dàng.